Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch ở tập mới nhất, chúng ta đã thấy Vương Lâm vì tham hai khúc xương của Vọng Nguyệt mà đã đánh thức con quái vật khổng lồ đang ngủ say. Để rồi sau đó, Vương Lâm bị nó truy đuổi đến tình cảnh thập tử nhất sinh. Phải may mắn lắm khi đi gần tới La Thiên Nam Vực, con Vọng Nguyệt khổng lồ to bằng cả một tinh cầu mới dừng lại. Vậy thì đến đây, rất nhiều người có câu hỏi, vì sao Vọng Nguyệt không dám truy đuổi ma tử ca vào Nam Vực La Thiên? Đây là một chi tiết khiến nhiều khán giả cảm thấy khó hiểu. Rõ ràng trước đó, Vọng Nguyệt còn truy sát đối phương không chút do dự, nhưng khi đến ranh giới Nam Vực lại đột ngột dừng lại để cảnh giác. Hành động này không phải ngẫu nhiên mà ẩn chứa một nỗi kiêng kỵ rất sâu trong ký ức của nó. Điều đó cũng khiến người ta tự hỏi, rốt cuộc nó đang sợ hãi điều gì? Nỗi sợ ấy chắc chắn không phải là một thứ bình thường. Nghe qua thì tưởng chừng như là một câu hỏi rất dễ trả lời, thế nhưng đây lại là một câu hỏi rất hóc búa đó các bạn nhé. Vậy thì để trả lời cho câu hỏi đó, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm câu trả lời cho câu hỏi hóc búa này các bạn nha. Đầu tiên, trong tình tiết mới nhất của tin nghịch, vì Vương Lâm đã liều lĩnh rút hai khối xương sống khổng lồ của Vọng Nguyệt ra khỏi người nó, mà cổ thú Vọng Nguyệt đã thức tỉnh. Ngay lập tức, nó liền công kích Vương Lâm một cách cuồng bạo, cho dù nam chính của chúng ta dùng ra toàn bộ pháp bảo và thần thông cũng chẳng ngăn nổi. Thậm chí, cho dù nhục thân vỡ tan, nó vẫn không tha cho Vương Lâm và truy sát không ngừng. Cuộc truy đuổi kéo dài từ Bắc Vực La Thiên cho đến tận ranh giới Nam Vực, vượt qua một khoảng cách vô cùng xa xôi. Khi nguyên thần của Vương Ma Tử gần như không thể chịu đựng thêm vì sức cùng lực kiệt, đồng thời Vọng Nguyệt còn phóng ra một đòn kết liễu. Khoảnh khắc đó, tưởng chừng như Vương Lâm sẽ hình thần câu diệt, ai ngờ tình thế bất ngờ đảo ngược. Vọng Nguyệt phía sau lại đột ngột dừng lại, không dám tiến thêm một bước. Chính khoảnh khắc do dự đó đã giúp Vương Lâm may mắn thoát thân. Nguyên nhân Vọng Nguyệt không dám bước vào Nam Vực thực chất bắt nguồn từ ký ức của nó. Trong quá khứ, từng có người cảnh cáo nó tuyệt đối không được đặt chân đến khu vực này. Mặc dù ký ức ấy đã rất xa xưa và không còn rõ ràng, nhưng cảm giác nguy cơ vẫn ảnh hưởng sâu sắc đến hành động của nó. Vì vậy, nó mới không dám vượt qua ranh giới dù chỉ nửa bước. Đây là phản ứng mang tính bản năng trước một mối đe dọa vượt xa nhận thức hiện tại. Người từng cảnh cáo nó là ai thì trong nguyên tắc không nói rõ. Tuy nhiên, từ những manh mối được thể hiện, có thể suy đoán đó là một cường giả bước thứ 3 trong La Thiên Tinh Vực. Và tất nhiên, cũng chỉ có cường giả bước 3 mới đủ bản lĩnh để khiến nó khiếp sợ như thế. Những người có thể khiến Vọng Nguyệt e dè tại đây chỉ có hai nhân vật. Người thứ nhất là lão tổ Chiến Gia, Chiến Tinh Dã, người từng là cường giả mạnh nhất La Thiên khi còn ở đây. Thực lực của ông đã đạt đến không niết hậu kỳ đại viên mãn, đủ để khiến mọi tồn tại phải kiêng kỵ. Đáng tiếc, Chiến Tinh Dã đã rời khỏi La Thiên Tinh Vực từ rất lâu, sau đó ông còn bị cường giả giới ngoại hãm hại và đã vẫn lạc trong sát lục giới. Vì vậy, khả năng ông là người khiến Vọng Nguyệt sợ hãi ở thời điểm hiện tại gần như không còn. Nhân vật còn lại chính là Lộ Phu Tử, kẻ mạnh nhất nhì La Thiên Tinh Vực hiện tại. Hắn chính là chỗ dựa phía sau của điện chủ Lôi Tiên Điện, Viêm Lôi Tử. Ông được xem là La Tiên lão tổ và là người bảo hộ hiện tại của tinh vực này. Tu vi của Lộ Phu Tử đạt đến bước thứ 3 không niết sơ kỳ đỉnh phong. Dù cùng cảnh giới với cường giả giới ngoại, nhưng chiến lược của ông lại mạnh hơn rất nhiều, thậm chí từng hạ sát một bát tinh cổ thần bình thường. Điều này đủ chứng minh thực lực khủng bố của lão. Trong lần Viêm Lôi Tử dẫn người vây hãm Vọng Nguyệt thất bại, chính Lộ Phu Tử đã xuất hiện. Sự hiện diện của ông khiến Vọng Nguyệt đang cuồng nộ lập tức bình tĩnh lại. Cuối cùng, dưới sự khuyên bảo của Lộ Phu Tử, Vọng Nguyệt mới đồng ý trợ giúp La Thiên Tinh Vực. Vì vậy, người khiến nó không dám bước vào Nam Vực rất có thể chính là Lộ Phu Tử. Đây cũng là lời giải thích hợp lý nhất dựa trên những gì đã xảy ra. Còn về nhân vật bí ẩn phía sau cánh cửa Thiên Nghịch Châu khi nó viên mãn nhận chủ thì lại là một vấn đề khác. Điểm này giữa bản hoạt hình và nguyên tác có sự khác biệt khá lớn. Trong nguyên tác, khi cánh cửa mở ra chỉ có một cánh tay xuất hiện, không hề có một nhân vật hoàn chỉnh như trong phim. Nhưng nếu hoạt hình đã thể hiện như vậy, chúng ta có thể đưa ra một số suy đoán. Khả năng đầu tiên chính là chủ nhân phong giới, cũng là chủ cũ của Thiên Nghịch Châu, bởi vì loại thủ đoạn thần thông như vậy chỉ có một mình ông ta làm được. Hiện tại, ông chỉ có lại một tia tàn hồn tồn tại trong Thiên Nghịch Châu, nguyên nhân là do bị chính người hầu Thủy đạo tử phản bội. Thủy đạo tử vì tư lợi đã liên thủ với cường giả giới ngoại là Diệu Âm đạo tôn và người của Tiên Mục Viện Cổ. Dù không thể trực tiếp tiêu diệt ông, nhưng cũng khiến ông chỉ còn lại tàn hồn, từ đó chỉ có thể kéo dài hơi tàn trong Thiên Nghịch Châu. Về thực lực của chủ nhân phong giới, nguyên tắc không nói rõ, nhưng việc khiến những tồn tại vượt qua 3 lần huyền kiếp phải liên thủ cho thấy ông cực kỳ mạnh. Tu vi của ông ít nhất là cấp độ 3 lần huyền kiếp và cao nhất chưa vượt qua không kiếp, nếu không cường giả giới ngoại cũng không dám ra tay. Đây là giới hạn hợp lý dựa trên bối cảnh sức mạnh của truyện. Khả năng thứ hai, đây chính là khí linh của Thiên Nghịch Châu hoặc tâm ma của vong linh, bởi vì việc chủ nhân phong giới xuất hiện ở giai đoạn này có phần chưa hợp lý. Khi cánh cửa mở ra, còn tồn tại một cấm chế cực mạnh ở bên ngoài. Đồng thời, ma tử ca khi nhìn thấy cánh cửa cũng sinh ra cảm giác sợ hãi. Kết hợp với tiếng gọi cuối cùng của vong linh, có thể suy đoán nhân vật bí ẩn chính là khí linh hoặc tâm ma của hắn. Mọi người nghĩ sao về hai vấn đề này? Cùng thảo luận ở bên dưới nhé! Và liệu rằng các bạn còn gì tò mò nữa không nhỉ? Hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!